đi qua bao nhiêu lối thăng trầm. Đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em buồn cho anh những tiếng cười. Kinh, một thằng này có thể quá đông rồi. Em ơi đi thăm mắt anh ngày. Sẽ giữa anh buồn, nếu sớm mai tình giờ. Từ đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim biết mỗi yêu em. Làm vợ anh nhé. Anh sẽ luôn là người che chở. Anh vẫn xin được nhờ.